Hôm nay là ngày 13 tháng Giêng 2014 tại Chùa Địa Tạng, Montréal. Khenpo Jampa Sopa, Viện Trưởng của tu Viện Dzongkar Choede và Ấn Độ có thuyết giảng Phật pháp giải quyết. Hôm nay nói là 10 cm tuyết. Hello anh. Anh Hoàn đang xúc tuyết. Đang làm đồ mứt tới. Đây là Phúc thông dịch viên Lê Vĩnh Phúc. Tâm bán hàng tâm gia Phật. Bánh tét chuối hả? Bánh tét chuối. Dạ, bánh tét chuối quay nhé. Mấy cái bàn tay của mình đâu rồi nha. Dạ Phật cổ. Khói đẹp đẹp. Dạ Phật. Dạ Phật. Bé này có trình diễn bài nào không? Dạ Phật. Được. Phấn của Ngọc. Trinh Ngọc. Tiên.
Bo Ra Jung Nam Do Bo So Bi San Je Ri Ba Do Sa So De Wo Shi Bo Shi Den Di Bo Di Wo Do Bo Kha Lo Ju La Ma Me Ba Ma Da Ni Nam Di Da Ma San Ge Zhong De De Ge Wa Shan Ge Tu Wa La Cha Za Xue Du Jiao Du Ji Wo Yu Gang Zhe Ga Ni Zhou Wo Jie Dan An Gong Ba De Be Be Ga Ni Ji Ne De Ma Shou Ji De Zi Ge Wo Jie La Chang Za Lu Nam Da Gong Ma Zhe Du Su Sang Yi Xie Jia Su Se Ji Lo Bo Zha Zha Bo Ji Ne Su Na La Ni Gong Bo Zhang Ni Jie La Chang Za Lu Chen Zhou Den Ba Chi Nian Da Wei Se Du Zha Wo Jie La Chang Za Lu De Zha Jie Zha Si Ba Su Ma Yan Nian Tian Tian Jie La Chang Za Lu Gong Bo De Jie Chen Nian Ma Dang Jie Din De Den Ba Du San La Yin De Jia Su Xi Ye Xi Xie La Zhao Za Lu Da Bei Do Xia Cha Wen Yu Ge Yue Me Song Le Zha Xi Jie Du Dan Na Zhe Jiu Hua Xin Jiu Chen La Chang Zhou Na Zhui Bei Lai Yang De La Ma Da La Ran Du Xin Ji Dan Ba Yin De De Gen De Zhao Za Lu Di Hua Ji Yang Me Zha Xin Ge Hua Den Zong Zhou Wo Xi Ran Ge Sen Ne Yong Su Du Tian Ne San Jie Den Ba Yu Gan Ma Ra Zhe Ma Me Da Yu Ma Si Wa Chu Wo Da Me Na Lo Da Chi Da Du Ji Zhe Na De Da Ro Da Sa Nam Di Tam Jie Se Wa Yu Gong Ma Do Ne Jun Jie Zha Du De Ga Da Na Da Chi Bi La Zhu De Se Bi Ca Le Zhou Zhou Wa Zhou An Ge Du Zhe Nie Su De Da Wa Dang Zhe Bang Yu Xie Tan Bei Chen Ne De Zhe Gua Dang De La Chang Zhou Lo Da Ni Yin Jie Song Du Zhu Bei Na Che Che Sa Se Han Jie De Zhe Chang Na Bei Mo De Zhu Nie Su La So Wa De Su Xie De Lun Zhu Xiu Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Rất xin đề lễ anh 다리 간조 대안에 대단 고반이야. 안에 영도로 좀 제가 남식으로 제공되는 것은 영도 좀 예총 고급 기종화되는 시각하고 중스 안에 마주다 그래서 상호고 안에 나고상 개발했어. 나고상 개발 인상 아주 상호 나고상 계획 제가 개발된 소망 개발했어. So today I would like to begin the session with expressing my greetings to all the Dhamma friends. So even though the weather is not that good, but still we are able to arrange this gathering, and I'm so happy to see all the Dhamma friends here today. So even though, Bây giờ trước khi bắt đầu buổi giảng, Rinpoche có lời chào mừng tất cả quý vị Phật tử đã đến tham dự nghe pháp hôm nay. Rinpoche nói mặc đầu thời tiết không được tốt, nhưng mà quý vị vẫn có thể đến tham dự cái buổi lễ, thì vì vậy mà Rinpoche rất là hoan hỷ. Juja Sumba di Sanji Chondeni Kusong Turi Nenchen Tongma Chansa Padu Dodamba Tama Mawa Chamas Juja Sumba Res. So the preliminary recitation that the Rinpoche made was the daily 3 daily practices, which begins with prostration and then recitation of the sutra and then the dedication. Sorry. Sutra. So it's
just verses of sutra. To subdue one's mind related with this, so the verses of sutras are recited. Trước khi mà Rinpoche hồi nãy Rinpoche bắt đầu lễ đó, ngài có tụng những cái bài câu kinh đó. Rồi cái đó là những cái nghi lễ mà hàng ngày ở tại tu viện, tức là đầu tiên là quý y đảnh lễ cúng dường với những trích đoạn những cái bài kinh tán thán Phật. And then later, Rinpoche, before beginning the speech, he recite 4 verses, which is in appreciation of Buddha and His Holiness the 14th Dalai Lama. Và cái sau đó thì ngài có lần cuối, ngài có đọc 4 câu cuối cùng. Cái 4 câu đó là 4 cái câu tán thán Đức Phật và tán thán Đức Đạt Lai Lạt Ma. Nambares, ane nganazo nambeke chelaya ane kewade ane solam chambares. Ane nganazo nambazo ane miyu tatuki miyu de ane tarwaga tabjeki be komadares. Ane nega de miyu de ane ta chima nyasong ama yewa chukchabares. So we all are Buddhists, so we are very fortunate and we are very lucky and fortunate to be as a Buddhist. And as a Buddhist, our ultimate object is to achieve Buddhahood. But for the temporary, we must work hard and practice not to be born in the lower realms. Chúng ta rất là được có duyên lành để trở thành một người Phật tử, và cái mục đích cuối cùng của những người Phật tử tu tập đó là đạt được kết quả vị Phật. Nhưng mà trong cái thời gian hiện tại tu tập của mình thì cái sự tu tập của mình đó là làm sao cho mình không bị rơi vào trong 3 cái đường ác. Đó là chỗ 내가 미국에 들어야 내가 아마 이제 대로 들어야기 아니 미국들 안에 가르치고 그랬으나 아니 그렇게 거야 다 아니 이거 방법에 대해서. So to escape from temporary downfalling, like to refrain from or to not to fall into the lower realms, we must practice. We must abide by the or practice the wholesome actions and not to refrain from the non-virtuous actions. Để mà không phải bị rơi vào trong 3 cái đường ác thì mình phải thực hành tu tập những cái điều thiện và tránh hết tất cả mọi cái điều ác. thì có sao đồ mà sao chế thì ta làm gì đó mong bảo mà sao chế thì ta làm sao để sao chế và ta nếu mà là sao chế vậy nè ta thì cái gì khai始rồi nè nên thì mấy sẽ những cái education process. So in future, whether we again engage in the non-virtuous actions or not, we can make commitment right now. But if we have already accumulated tremendous of demerit and engaged in unwholesome actions, then it is crucial or it is very important to cleanse them or purify them. Mình muốn ngăn chữa không tạo điều ác nữa thì bây giờ mình phải phát cái nguyện là từ đại trở đi mình không tạo những cái điều ác. Còn nếu như mình đã lỡ tích chứa nhiều cái nghiệp ác thì bây giờ đây là cái lúc mình phải biết để mà mình sám hối tất cả những cái ác nghiệp đó. nghe mà cái anh sa sinh bị cái anh làm sự việc vật chất đi anh thì bây giờ sẽ sáng tạo chế là anh thành sẽ sống được mà sẽ nghĩ. So today I'm going to talk about how the past accumulated demerits to be cleansed. I'm going to talk about this in 3 categories.
Hôm nay Rinpoche sẽ dạy cái phương pháp làm thế nào mà để tiêu trừ những các nghiệp mình tạo ra, và nó có thuộc 3 loại khác nhau. Đi này anh thông qua thì là này, sai cái tích quá đi, nên là sai cái tích quá thì là này, sai cái tích quá thì là nhá, tích bị có khó chịu, cái mà đã chịu rồi, anh ấy này thì sai cái nhầm bộ thì là anh ấy nhầm bộ top xí, anh ấy thì này sai số thì là này cho vào thằng nó xí chụp cái số đấy. So, to begin with, we must try to recognize the unwholesome actions that action result, and they applying 6. This can be cleansed or purified in application with application of 6 doors, okay, and then as an antidote, there are 4 different kind of antidotes. This need to be understood first. Trước hết mình phải cần biết được những cái nghiệp ác mình đã tạo ra là những cái điều gì, và mình cũng phải cần hiểu được cái hậu quả của những cái ác nghiệp đó mình tạo ra, rồi mình mới có thể thực hành có những cái phương pháp để mà tiêu trừ nó. Thì mình có thể ứng dụng 6 cái sự thực hành, cũng như là có sau đó là có cái 4 cái sự để diệt trừ cái ác nghiệp đó, có những cái loại thực hành đó. There are 6 grounds on which we accumulate demerit and unwholesome result, and they are same time application can be made with 4 antidotes, and then the conclusion or the main principal actions. They are of 3 different kinds. Những cái ác nghiệp mình đã tạo ra thì nó có thể do một trong 6 cái loại khác nhau, cái cách khác nhau mà mình gây tạo ra nó. Và khi mình tạo ra ác nghiệp thì nó cũng có 4 cái phương pháp để diệt trừ những cái ác nghiệp của nó. There are 3. What should I say? The thoughts and action and conclusion. Và đồng thời cái nghiệp thì nó phải có tác ý, có hành động và có kết quả. Khi mà có đầy đủ 3 cái yếu tố đó thì nó sẽ thành cái nghiệp. 사실 그 초기 당보들이 되기 고스는 되기 고세디 안에 대과디 가져지었으나 그 통화면반에 닫아봐도 쌓아셔야 된다. 대과디 쌓아셔야 그래서. So and the 6th ground on which we accumulate demerits. The first one is the ground of time span. Ground of time, because from the time beginningless until now, we have accumulated a tremendous of demerit and unwholesome actions. So these need to be cleansed. These need to be purified. So to understand this is very important. Những cái nghiệp ác mình tích chứa thì nó có 6 cái loại, nghĩa là nương theo 6 cái điều kiện sau đây. Cái điều kiện thứ nhất đó nói về thời gian, có nghĩa là từ vô thủy tới giờ mình đã tạo rất là nhiều cái ác nghiệp tích chứa theo cái thời gian. So when we
purify our demerits or impurities, we should not focus only in the demerit that we have accumulated in this life, but rather we should focus on the demerit or the unwholesome or non-virtuous action result that we have accumulated from the very beginning of our lives. Và những cái nghiệp ác mình đã tích chứa đó mình cần phải tiêu trừ thanh tịnh hóa đó. Vì vậy mà khi mình thực hành cái sự thanh tịnh hóa và tiêu trừ ác nghiệp không chỉ là đời này, mà mình phải nghĩ là tất cả những cái nghiệp ác của đời trước mình đã tạo ra từ vô thủy tới giờ, mình cũng cần phải thanh tịnh hóa và tiêu trừ nó. Thì như vậy duy của thì khởi là duy thì anh ta phải mari hoàn thành anh lên trên là mọi quan hệ của anh lên sao để có thể And the second one is the source which we have been driven to accumulate all sort of unwholesome actions and brings results. So the source or the basis are the afflictive emotions, and the basis are maripasha. It's the basis or the root cause of our being engaged in the unwholesome actions is the ignorance and not knowing the actual law of causalities. Và cái điều kiện thứ hai đó là mình phải biết được cái cội gốc của những cái nguyên nhân nào mà mình tạo ra ác nghiệp, đó là từ cái vô minh. Vô minh là cái cội gốc mà khiến cho mình tạo ra những cái nghiệp ác đó. So the reason why we accumulate tremendous of demerit and unwholesome action is because of our ignorance towards the cause and effect. The kindness and goodness brings good, and the bad begets bad. So we don't know about this much. So therefore we engage in the unwholesome actions. Do cái vô minh mà mình không biết được cái nghiệp, cái lý nhân quả, đó là tạo nghiệp thiện thì được cái quả thiện, tạo nghiệp ác thì mình sẽ bị cái quả ác. Đó là bởi vì cái vô minh mà mình không hiểu được cái điều đó. Thì nên gọi của thì khởi là nó luyện của nó sa sha quá, ngã của nó sa sha quá, anh ý của nó sa sha thì cái này thì bắt đầu cái sao chứ. So, and then the third one is the doors in which, through which we accumulate all kind of unwholesome actions. So these, the body, speech, and mind. These are the three doors which are considered. So we accumulate tremendous of unwholesome actions through our, body and speech and mind. Và cái yếu tố thứ ba đó là nghiệp tạo ra bằng cái phương pháp nào, đó là từ nơi thân, khẩu, ý của mình, chính là nơi ba cửa ngõ để mình tạo ra những cái nghiệp ác. So all these, the accumulation of demerit which we accumulate through these doors need to be purified. Okay. Vì vậy mà những cái nghiệp ác tạo ra từ thân, khẩu, ý đều cần phải được thanh tịnh và tiêu trừ hết. Anh ta thế yếu chỉ có này 시바 의 유지 고드레스 디바스 사사 의 유지 아니 멤버 semjana de dibasaye 아니 유초 내 고조데 dibasaye 이레스 and then the fourth one is the object to which the basis or the foundation on which we accumulated demerits and unwholesome actions. So these are the
to the lower underprivileged being like humans and so forth, and all, including all the animals. And most superior object or base on which we accumulate demerit is the Buddhas and Bodhisattvas. And also, three jewels. Và cái yếu tố thứ ba đó là cái đối tượng mà khi mình tạo những cái nghiệp, mình đã tạo những nghiệp ác. Đối tượng nào đó là thấp, tức là nói với đối tượng thấp, tức là những cái chúng sinh thấp hơn mình, cảnh giới thấp hơn mình, ngạ quỷ, súc sanh, địa ngục. Và những chúng sinh cao hơn mình, nó sẽ như nói trời, người, và còn cao hơn nữa là đối với Phật pháp tăng, thánh hiền. Đó là những cái đối tượng mà mình đã tạo ra những cái nghiệp ác. Ta sinh trên này thì có hạt sinh nữa, nó sinh trên cái sổ trợ ba, anh ấy sẽ dùng nó cùi ba, anh ấy sẽ làm loài anh sẽ làm sổ ba, à, anh ta nói sẽ này bút sinh trên thì là anh ấy chỉ怎么在那上面写写，anh ấy để写那个生trên này thì có啥个嘛？anh ta nói sẽ sinh trên là cái thiết dụng mà sổ ba，什么钱sổ ba，一个生trên là来啥，对吧？啥个是？ So accumulation of non-virtues or demerit based on the lower realm being. So I shouldn't say that, but which also include humans also. So we accumulate tremendous of demerit through stealing, killing, and also using harsh words, and then playing with insects and animals and killing. All these are the basis that we accumulate. Awesome. And at the same time, they are, so forth. Yeah, sexual misconduct. Khi mà nói rằng những cái mình tạo nghiệp ác, những đối tượng ngang bằng mình và thấp hơn mình, chẳng hạn như đối với con người, ngạ quỷ, địa ngục, súc sanh, thì tạo ra bằng cách nào? Hoặc là sát sanh, trộm cướp, tà dâm, nói lời ác, nói lời thiêu dệt vân vân, tại đây là gì khẩu nghiệp đó. Thì nói đối với những loài như là động vật, thí dụ mình nói con côn trùng mà mình chơi giỡn với côn trùng, mình dùng nó làm những cái đồ chơi của mình, thì đó cũng là cái tạo nghiệp ác đó. Cái số quy đồ này là mình sang gì cũ, này anh công sự sửa là số ba, này là cái bị cản bằng công sự sửa, đó là sự mạo gì để sai, đó là sẽ là gì cũ đi nhà bự cũ đi nhà bự mình tu sửa, để chế là số ba, anh sang đó là sẽ sang cái trong nền để anh theo học giáo là số ba thì anh sang cái là anh cái gọi là. So we also, and the second one is that the accumulation of demerit and unwholesome results due to disrespecting the Buddhas and Bodhisattvas, especially particularly their statues, being so choosy about this statues, this statue is good and this statue is not good, and also walking on the statues, and instead of keeping disrespecting them, walking on the statues, and instead of keeping them at the high altar, if we keep them at the lower, on the ground, this also create demerits, and likewise, and so forth. Và Rinpoche đã nói, khi mà mình nói mình tạo nghiệp ác với cái bậc cao mình, thì đó đây là nói các bậc thánh, Phật, Bồ Tát, các A La Hán vân vân. Đây là Rinpoche cho cái thí dụ mình đối với tượng Phật, mình nhìn tượng Phật rồi mình nói đẹp, nói xấu, mình chê khen tượng Phật, đó là cũng là cái tạo nghiệp. Hoặc là mình không có để tượng Phật ở nơi cao, nơi mà mình để nơi thấp ở dưới, hoặc là mình có đi ngang tượng Phật, bước ngang tượng Phật vân vân. Đó là những cái thí dụ thôi, chứ đó là những cái cách mà mình tạo cái ác nghiệp đối với lại Tam Bảo. Chưa là để có
건조를 줄 야가 건조를 도와주세요. 야 안에지 상계 출마 송샤들이 땅땅 말했어요. 단지 뭐 보려고 와서 제 배자가 공슈다야 소바들이 요거 와서 and accumulation of demerit through different religious traditions as well. Doing something biased towards the religious. Our religious are good, their religious are not good. So if we focus on this way, then this also becomes a cause to accumulate merits and non-virtues. And cũng như là khi mà mình chê bai những cái truyền thống tu tập khác hay là những cái tôn giáo khác, đó cũng là những cái nghiệp ác mình tạo ra. And also disrespecting one's own traditions out of ignorance. Okay, so this and based on the sanghas, we also can accumulate tremendous of demerit. Like our sanghas are more superior than other sanghas. So if we be a bit biased towards them, then this also creates a tremendous of demerit. Cũng như là mình có thể tạo nghiệp ác đối với chính cái pháp môn mình tu tập theo hoặc cái truyền thống mình tu tập theo, hay là mình tạo nghiệp ác đối với lại chư tăng. Chẳng hạn như mình nói rằng tăng của mình cao hơn tăng ở nơi khác, rồi đức hạnh hơn, đó cũng là một cái nghiệp mà mình tạo ra do cái sự phỉ báng tăng. 대과 하는 랑게 제밤 아니 미시야 아니 대과 세도 쭉 되어 걸어와서 맨날 선생님 속 랑게 제야 야 랑게 맞아야 아니 미시야 수지 제 주의 연거와서 다 내려오는 대과 사샤 이거와서. And the fifth one is the actual action to accumulate demerit. Actual action, okay? Either it do by ourselves or we are forced to do by others. So sometimes killing animals by ourselves, or if we ask someone to kill that animal. Right? So this way, this also will be the source of bringing us the demerit result. Khi nãy Rinpoche nói là mình tạo nghiệp ác đối với tam bảo đó, ngài không có giảng về cái phần pháp bảo rõ, nhưng mà trong đó có là gồm có pháp bảo luôn đó. Thì bây giờ tới cái yếu tố thứ năm, đó là cái sự khi mình chính thức mình tạo nghiệp, đó là mình có những cái hành động, chẳng hạn như mình giết một cái đối tượng nào đó, đó là mình tạo ra cái nghiệp, bắt đầu tạo thành cái nghiệp sai. 민주 제도는 제가 공부적으로 마음적으로 내가 생각을 봤어. 권한서 국제가 안 들어가는데 아니 마음이 뭐 표시체, 전적으로 표시체 아니 시에 이게 도전 제시는 뭐 미세 이것도 왔어. 이게 영어 처음으로 왔어. So in terms of the action, the leaders of the nation or country are more tend to engage in this, because they can sit on their chair and then command the army to do the actions, engaging in battles and wars. So yeah. Thì như mình thấy cái ví dụ đây cho những cái người mà đứng đầu một quốc gia thường có những cái tạo cái nghiệp này, chẳng hạn như mình phát sinh ra phát khởi chiến tranh, thì đó nó tự như ra được bắt đầu một cuộc chiến, đó là tạo thành cái nghiệp. 두 번째는 남바 디베그 남바 야와마로 가르치려고 했으나 안다디 아니 류지고의 숨 마기고의 시
So the sixth one is different form or different classification of demerit or unwholesome result. So bodily, three bodily actions and four verbally and and three mental actions or unwholesome actions. Okay, in total there are 10. Nói về nghiệp ác thì nó chia ra nhiều loại, thì có 4 loại về thân, 3 loại về thân, 4 loại về niệm, 3 loại về ý, tức là tất cả là 10 loại. Mức ác nghiệp nó được tạo ra bằng 10 cách đó. So these are the 6 unwholesome results. These need to be cleansed, purified. Đó là 6 cái loại, những cái yếu tố nói về nghiệp như thế nào đó mình tạo ra, mình cần phải biết để mà mình thanh tịnh qua về diệt trừ đó. So they are now we have already recognized the basis upon which we accumulate tremendous of demerit and unwholesome reactions. Now there are 4 different kind of 4 opponent power. This need to be applied to purify them. Mình đã hiểu được nghiệp đó, những cái yếu tố nào để mà mình tạo ra nghiệp ác, thì bây giờ mình cũng có 4 cái năng biết, 4 cái năng lực để thanh tịnh và diệt trừ nghiệp. So the 6th point or the category that I mentioned are the unwholesome or basis of the unwholesome actions that we tend to engage every day in life. So these need to be cleansed. These need to be purified. So they are like a poison or illness, and we need to treat this away, give a appropriate treatment. Như đã nói 6 cái yếu tố khi nãy mình tạo ra cái điều nghiệp ác, thì những cái mình phải hiểu rõ để rồi mình phải thanh tịnh hóa và diệt trừ những cái ác nghiệp đó, giống như một cái bệnh mà mình cần phải chữa cho nó lành. So to purify them, we need to apply 4 opponent power or like 4 antidotes. Okay, so there are the power of reliance. Yeah. Okay, and the power of complete remorse is the first one. The power of complete remorse, and then even okay. Và mình có 4 cái phương pháp để thanh tịnh và diệt trừ nghiệp, 4 cái năng lực. Cái năng lực thứ nhất là cái năng lực của cái sự ăn năn hối hận, thật tâm ăn năn hối hận những cái ác nghiệp mình đã tạo ra. So the first point, the power of complete remorse. The analogies is for us, if we have
taking poison, and then it gives us untolerable pains. Thí dụ để cho mình hiểu là giống như là mình đã lỡ ăn nhầm một cái chất độc nào đó và nó khiến cho cơ thể của mình thật là đau đớn. So then we, it brings a kind of feeling that, oh, I shouldn't have taken the poison. It gives me unbearable pains. Thì mình lúc đó mình nghĩ là tại sao mình đã không nên mà nuốt phải cái chất độc này, và bây giờ nó tạo ra, nó khiến cho cái cơ thể mình chịu một cái sự đau khổ không có tưởng tượng được. So likewise, whatever demerit or unwholesome action that we have accumulated brings us suffering. So they are the cause to make us take rebirth in the lower realms. Cũng như vậy, những cái ác nghiệp mình đã tạo ra, những cái nghiệp ác đó nó sẽ có đưa cái kết quả là mình sẽ chịu những cái đau khổ không thể chịu được ở trong ba cái đường ác. So the first point, the power of complete remorse is very important, very crucial, because there's some unwholesome action that we can recollect, we can remember that, but many of the unwholesome action that we engaged, we couldn't remember that because we have engaged in from the time beginning less. So when we develop a kind of complete remorse, we also have to focus on the time beginning less, not only for this life. Cái yếu tố thứ nhất, năng lực thứ nhất là cái năng lực của cái sự thật tâm ăn năn hối hận những cái nghiệp ác của mình, nó rất là quan trọng. Mà mình phải nghĩ rằng những cái ác nghiệp mình đã tạo ra là từ vô thủy tới giờ. Bởi vì có những cái ác nghiệp mình tạo ra thì mình nhớ được, mình biết được. Còn những cái nghiệp ác mình đã tạo ra từ đời trước thì mình không biết. Vì vậy mà khi mình ăn năn hối hận những cái nghiệp ác của mình tạo ra, không phải chỉ đời này mà là tất cả những cái đời quá khứ của mình từ vô thủy đến nay. And then the second power is the power of reliance. Yeah, power of taking refuge or reliance. Once we swallow poison, it gives us unbearable pains. So because of that, we just don't sit at house. We go to hospital. Power of reliance is like a doctor. Relying towards the doctor to treat you from this pain. So, Năng lực thứ hai là cái năng lực của cái sự nương tựa. Nương tựa ở đây tức là nói về quy y. Cũng như là thí dụ như mình đã lỡ nuốt vào một cái chất độc mà nó khiến cho cơ thể rất là đau đớn. Mình không có ngồi ở nhà đó mình chịu, mà mình phải đến nhà thương, mình đi gặp bác sĩ để chờ người ta giúp đỡ mình. Ở đó thì rõ cái số ta trong đó là xem gì chỉ để 운전을 잡주에 하나씩은 선제는 참바다 인지게 되겠다. So, like we rely towards our doctor when we swallow poison. So at the same time, to purify this second power, which is the power of taking, the power of reliance, like taking refuge to the 3G
generation or cultivation of love, compassion, and bodhicittas towards all the suffering beings. Cũng như thí dụ như là nãy là mình đến nhà thương rồi mình nhờ bác sĩ giúp mình chữa trị, thì cũng như vậy, cái năng lực thứ hai là năng lực nương tựa, đó là nương tựa nơi Tam Bảo, mình quy y nơi Tam Bảo, rồi mình phát khởi tâm từ, tâm bi và tâm Bồ đề đối với tất cả những chúng sinh đang chịu đau khổ. Nên mà rồi thì có sẽ cái nguyên thì là ya con cho làm mà xem thế nhỉ mà ta ya con cho tên là sao sẽ thì có thì anh ấy con cho chẳng được gì đấy mà xem thế là tên là sao sẽ thì có thì anh ấy chẳng bao giờ nhìn thấy chẳng chịu xem con đấy đấy. So as I mentioned earlier, we accumulate demerit or unwholesome. We engage in unwholesome actions based on two things: one for the lower sentient beings, and one for the supreme beings like Buddhas and three jivals, right? So the impurities that we accumulated based upon the sentient beings can be purified by generation or bringing forward the loving kindness, compassion, and bodhicitta, and the impurities that we have accumulated based on the supreme beings like Buddhas can be cleansed by taking refuge towards them, towards Buddha, Dhamma, and Sangha. Thì như Rinpoche nói thì nãy có hai cái đối tượng mà mình tạo cái ác nghiệp. Thứ nhất là những cái bậc ngang bằng mình và thấp hơn mình. Thí dụ như thấp hơn mình là nó ngạ quỷ, địa ngục, súc sinh, ngang bằng mình là nó giữa trời, người. Và những cái bậc cao hơn mình như mình nói ở đây, cha mẹ của mình, là Tam Bảo, Phật, Bồ Tát, là các bậc thánh. Nếu mà cái bậc mà thấp hơn mình, ngang bằng mình có thể thanh tịnh hóa và diệt trừ những các nghiệp đó bằng cách tu tập tâm từ, tâm bi, tâm Bồ đề. Những bậc mà cao hơn mình tạo ác nghiệp thì muốn thanh tịnh và tiêu trừ những ác nghiệp đó thì mình phát tâm quy y với Tam Bảo. Đó, ta như vậy tên chỉ đọc sẽ trò ta sẽ sao thế? Ta xung bột thì anh ấy nhân biệt đọc sẽ ta mẹ nào trò thế? Thu sơ mẹ anh ấy có cái âm dịch mẹ bao giờ chín ta mẹ biệt gọi là mẹ chỉ cái đó thu cái mẹ. And then which we've finished. The second one, which is the power of reliance, and the third one is the power of turning away from faults. Okay, so this is like once we meet doctor will advise us or give us a prescription of medicine to overcome this pain. So it is like, it is the turning away the faults, which is the third point. Năng lực thứ ba là năng lực của cái sự trừ bỏ. Giống như là mình đi bác sĩ, người ta chữa trị cho mình không có không có nuốt lại cái chất độc đó nữa, thì cũng như vậy, mình sẽ không làm những cái ác nghiệp đó nữa. Đó thì cái việc thì nó thay cái thấp men cái là chỉ đang cáiว่าเขาจะเชื่อว่าอย่างนั้นอันนี้ที่เป็นอันที่ว่าไทยกันทำรู้เรื่องยังไม่รู้เรื่อง So the method to purify impurities can be any wholesome actions. If we engage in any wholesome actions, this will be the cause to purify impurities. Tất cả những cái nghiệp ác mình đã tạo ra đều có thể thanh tịnh và diệt trừ, và đây là cái phương pháp để diệt trừ những cái ác nghiệp mình đã tạo ra. So if we try to examine the principal method that can purify the impurities, I'm going to explain this. 7 points. There are 7 points which I am going to explain it now. Yeah, 7. Thì có nhiều cái phương pháp, và đây Rinpoche sẽ dạy một trong những cái phương pháp để diệt trừ nghiệp ác,
thanh tịnh và diệt trừ, mà trong cái phương pháp này nó có 7 cái điểm. Rinpoche sẽ giải thích từ điểm. 계시쇼들다 교바디 거다 상인 공식 또 당보디 교바디 여기 통에 아니 가르침을 쓰나 나타 당보면 교바디 계시쇼를 해서 소신이라 다가지 마셔보자. 시계보다 교바디를 했어. Before going through these 7 points of purifications, I would like to remind all of you that the principle or the main basis, which is the most crucial, is developing a complete remorse towards the action that we have completed. Trước khi mà Rinpoche bắt đầu giảng về cái sự thực hành làm sao diệt trừ ác nghiệp và thanh tịnh hóa đó, thì Rinpoche lặp lại một lần nữa, cái điểm quan trọng nhất là cái điểm mình phải có một cái tâm thật tâm ăn năn hối hận những cái nghiệp ác mình tạo ra. Đó là cái nền tảng để mà mình thanh tịnh hóa và diệt trừ ác nghiệp của mình. 다 당보디 그랬으나 도대해스 하수달라 소바 산리기 도타나 아니 마스 디바다요레스 당보디. So the first point is reading sutras, of the sutras taught by Buddhas. If you read this helps to purify. Điểm thứ nhất, mình có thể đọc tụng kinh Phật. Đọc tụng kinh Phật nó cũng giúp cho mình được thanh tịnh và diệt trừ những nghiệp ác mình tạo ra. So some people to purify their impurities, they read thoroughly the 100 volumes of Buddha's Sutra to purify their impurities. Có người thì họ đọc hết 100 bộ kinh Phật, thí dụ đây là cái thí dụ đó, để mà thanh tịnh và tiêu diệt cái ác nghiệp của họ. Anh ta như vậy nè, thì thông phải anh cái làm mà cái ngã nó để bị để chứ, mà ngã không rộng rộng một để ngã để nó chứ, anh thì mà thay làm chữ đấy. And other means of helping us to purifying impurities is reciting the mantras of one's root master or any masters that we rely towards. One's principal deities. Hồi nãy thì nói đọc kinh đó là đọc kỹ lưỡng, chứ không phải mình nói là đọc sơ sơ, nghĩa là đọc cho rõ kỹ hết kinh Phật. Cái phương pháp cái điểm thứ hai là có thể mình trì tụng những câu chú tùy theo những cái vị Phật Bổn Tôn mà mình thực hành theo. 아메도 부터기 송하고 사이트와스 배야고레스 데바타이 펜토쇼레스 다나시 아주 배워서게 많이 먹고 사이레스 많이 사이에 아니 아바메나 사이에 드레메나 사이에 다테나 테도 아고 사이요 와스 데마고 사트나 데바타레스. So our Vietnamese Tamil friends, they used to Amitabha Buddha's mantra. This is really good, and we really appreciate that. And as far as Tibetan Buddhists concerned, they recite 6-syllable mantra, Om Mani Padme Hum, and also Amitabha's mantra and Tara's mantra. So these, and at the same time, there are many mantras which really help us to, if we recite them 10, 100,000 times, it will help us to purify. Phật tử Việt Nam thì vừa đọc niệm danh hiệu của Đức Phật A Di Đà. Niệm danh hiệu Đức Phật A Di Đà thật sự là một câu chú. Ở bên theo Mật tông nó tên của Phật A Di Đà, đọc cái A Di Đà chỉ là một câu chú đó. Và rồi mà Phật tử cái Tây Tạng thì người ta có thể trì tụng câu chú Om Mani Padme Hum lục tự đại minh chân ngôn, hoặc người ta tùy tụng chú của ngài
câu chú khác. đó là sự test mà anh em chỉ cái gì na anh tôi sẽ xem được công ty trên và sẽ sao được công ty trên này và sẽ sao được nào bông thì sao cái này để bắt hay cho xong test. So if a practitioner is quite high level tantric practitioners, so then they can meditate on Vajrasattva and do all kind of visualization, and they can recite mantra of 100,000. 100,000 if they recite Vajrasattva mantra for 100,000 times, then this helps to purify. Và khi mình nói mình trì chú không phải là mình trì vài ba câu, mà như Montréal nói là phải trì cả 100.000 câu, đó giống như mình làm những cái buổi mà thọ vào nhập thất. Những người hành giả mà tu theo mật tông mà cao thì họ có thể tự quán thân thành được ngài Kim Cang Tác Đọa, và họ có thể trì tụng những cái câu chú của ngài Kim Cang Tác Đọa cả 100.000 lần, quán tưởng ngài Kim Cang Tác Đọa. Đó là những cái câu chú nó có năng lực để diệt trừ và thanh tịnh hóa những cái ác nghiệp của mình. 근데 나 뭐만 보여래. 나는 하세 삼조체니. 나 숨바데 가래서는 동시아는 제고 차세야 되더라스. 나는 체마죄, 나는 체죄. 아니 나창에 나창에 가서 동시아 대신시 무슨 주소는 그 체사야. 다른 신내라 대신 그 체사야. 체사야 되더라스. 이거는 맞아요. 이거는 맞아요. 이거 좀 잘 봐라. 대대시 신과 다들 숨바디 아니 체 차자 도샤되는 소다 산이게 체제죠. So the third one is recalling the Buddha's name and doing prostrations. 35 devas, and 8 different medicine Buddhas. And all if we recite the names of them, then this also helps to purify. Xin nói rõ một chút, khi nói tụng chú cả 100.000 câu không phải là một đời của mình nha. Đó là nghĩ là chỉ trong cái khóa mình tu của mình cũng sám hối đó, mình tụng cả 100.000 câu chú như vậy. Và cái phương pháp nữa là có thể mình niệm danh hiệu Phật và đảnh lễ Phật. Niệm danh hiệu Phật, đảnh lễ Phật ở đây có 35 Đức Phật sám hối và 8 Đức Phật Dược Sư. Đó cũng là một cái cách để tiêu trừ và thanh tịnh hóa những cái ác nghiệp của mình khi mình vừa niệm tên Phật và đảnh lễ Phật. Sang gì cũng xí nhẹ, đúng không? Cũng xí nhẹ. Anh sống là bây giờ mà một bản giải ạ. Đó là sẽ thu cái anh chuyên đề sáng là số. Vậy thì cái được là And the fourth one is we can purify our impurities by making Buddha statues and printing the Buddhist, printing the two sutras or texts, right? And then establishing stupas. Và phương pháp nữa để diệt trừ và thanh tịnh hóa nghiệp ác của mình đó là tạo tượng Phật, in kinh Phật và xây tháp Phật. 나 시원 직선 나 나와데 가레스는 다 데레스 근데 군조로 주가 필요해 야 산지의 군조 보이스 산지의 주를 견디 받다 데 니고시에 주가 필요해 나 저걸 매도 필요해서 배배라서 나 주가 필요해 이게 다 들어와 다 나시는 미교를 집안아에 나 되게 되는데 아니 나와데 잘했어. And the fifth point is making offerings to 3 jivas, and which include offering incense, fruits, and anything, right? And so many can be offered. And then we can also make offering to the poor people, yeah, and beggars, giving alms. Yeah. Và phương pháp thứ 5 nữa đó là cúng dường Tam Bảo và tu hành bố thí.
Đó nên cũng là một cái cách để mà làm bớt thanh tịnh và tiêu trừ ác nghiệp của mình. Đó chủ bố được à? Đó chủ bố được là gì đó? Chẳng qua là nhân gì, chẳng chú cái xem, có nghĩa thế này. So the sixth one is generating bodhicitta, loving kindness and compassion. This is the sixth fold. Và cái phương pháp thứ 6 đó là phát tâm Bồ Đề. Đừng có để cái sự đồng bản ý của mình, thế ta chẳng hiểu được sự đồng bản ý, đồng ý là nên chết. So the seventh point, which was the last point, is the most difficult point that one could practice, which is meditating on emptiness, right, and so forth. Cái điểm cuối cùng, điểm thứ 7 là cái điểm mà khó làm nhất, đó là tu tập thiền quán về tánh không. 어떤 뜻입니까? 리버셔의 기타 탑 매 저기다 디레스 디미나는 예배도 없어요. So so these are the method or the means which we can apply in our daily lives. So they are the antidotes. Okay, so they are called the four opponent power which can be applied to purify our impurities. Đó là những cái phương pháp giúp mình tu tập để diệt trừ thanh tịnh hóa những cái ác nghiệp của mình. Đó là nằm ở trong 4 cái năng lực của cái sự diệt trừ ác nghiệp. 아니 내 타마니 디바샤 샤츠르나 샤탄디 칸샤 무슨나 아니 저바다 무엇이 조성제스. Now how we can apply this antidotes in our day-to-day life? And there are 3 points that need to be kept in our mind. First one is the action. Yeah. The first one is the motivation. Okay, motivation. Okay, motivation to set up our motivation is the first one, and the second one is the actual actions. And then the third one, the last one is the dedication, making dedication. Và mình phải hiểu làm sao để mình có thể ứng dụng 4 cái năng lực diệt trừ thanh tịnh hóa ác nghiệp của mình trong cái đời sống thực tập hàng ngày của mình, trong sự thực tập hàng ngày của mình. Và trong cái sự ứng dụng đó nó có 3 cái điểm mình cần phải nhớ cho hiểu cho rõ. Thứ nhất là cái sự phát tâm, cái phát ý của mình như thế nào. Thứ hai là cái sự thực hành, và thứ 3 đó là hồi hướng. So now we have 4 power, the 4 opponent power. I have already talked about the 3 one, but I forgot to tell the 4th one. I forgot to tell that. The 4th one is the power of turning away from fault. Yeah. Okay. So making resolution. The 4th point, the power of making resolution. The 4th point is third one is the power of engaging fully in antidotes technique. The third one. Rinpoche nói Rinpoche khi nãy giảng Rinpoche thiếu một điểm. Trong cái 4 cái năng lực diệt trừ ác nghiệp
thì Rinpoche mới giảng có 3 cái năng lực đầu mà không có nói cái năng lực cuối cùng. Mà cái gì dịch đó, thì dịch lộn cái tên của cái năng lực thứ 3. Cái năng lực thứ 3 là cái năng lực áp dụng những cái phương pháp diệt trừ vào cái sự thanh tịnh hóa và diệt trừ ác nghiệp. Còn cái năng lực thứ 4 là cái năng lực chừa bỏ, tức là mình phát cái tâm là từ đây về sau không có tái phạm nữa. Bên nào là thầy mình là vấn đề thuốc sổ, ta thuốc sổ thì phải giải hóa, anh ấy miễn về giải trí, miễn vấn đề, anh miễn về cái miễn thì ta thuốc mà chẳng mà thao số mà ta chỉ chỉ cái thuốc bị sao sao cái tham gia cái hóa. So, for example, if one has swallowed poison and then he or she experienced pain and suffering, and then rely to the doctor, and doctor gives him or her the medicine, and then once he is, free from this pain or suffering, then he will make, he will resolute, right, that he would never consume this poison again. This is the power of resolution. Và cũng như một người khi mà đã được chữa lành do cái nuốt vào cái chất độc rồi, được bác sĩ chữa lành rồi, thì cái người đó sẽ tự hứa với mình từ đây trở đi mình sẽ không bao giờ mà nuốt vào cái chất độc này nữa. So the most important among all these four opponent power is the one that we take complete remorse and then making the resolution. These 2 points are the most important. Trong 4 cái năng lực để diệt trừ và thanh tịnh hóa ác nghiệp thì cái năng lực thứ nhất đó là cái năng lực của cái sự thật tâm ăn năn hối hận nghiệp ác mình đã tạo, và cái năng lực thứ 4 là cái năng lực hướng nguyện là từ rày không có tái phạm tạo nghiệp ác nữa. Đó là 2 cái năng lực mạnh nhất ở trong 4 năng lực này. từ đây nhiệm vụ thực hiện tốt sĩ đã chơi với con này để qua sang cái gì đó ta để qua khát cái gì này tham gia cái mà ta cái gì này mà cái gì. So any purification, which include all these 4 opponent power, the practice or the purification has all these 4 power, then any impurities can be purified. Bất cứ cái sự thực hành sám hối nào nếu có đầy đủ 4 cái năng lực như đã nói trên thì bất cứ cái nghiệp gì nó cũng có thể thanh tịnh hóa và tiêu trừ được. bên đó anh chúng ta để写书给看到了，anh ấy cái老师我称我是什么人是，第六句称我是这种忙的过来是，现在没有公家公主空个事我就是，没有公家公主空个事呢，你我称我的话是，现在3年前可能你不到习惯的，我想那他给我的是。So all of you may remember when the Buddha was present, there was a guy named Angulimala, right? So if you know, there are long story, but it may take time, so I will just make it brief. He killed 999 people, and he killed 999 people, and this is really a heinous crime. He should experience tremendous of suffering, but with the application of these 4 opponent power, and then he met Buddhas, and with the based upon these 4 power, he could purify his impurities. Đây là câu chuyện Rinpoche nó nhắc ở trong kinh A Hàm, nói có ngài Vô Não. Ngài Vô Não đã giết 999 người. Với cái nghiệp ác đó thì đáng lẽ phải đọa cảnh giới thấp và chịu rất là nhiều cái khổ, nhưng mà vì gặp được Phật tu tập
sám hối nương theo 4 cái năng lực này mà đã diệt trừ được cái ác nghiệp của mình. Anh ta là gì này? Cháu mà cái trò sinh ra chúng ta hết. Anh cháu mà cái trò cái này, điều kiện gì cái khó này này, nghĩa là cháu sẽ có cháu mà cái trò cái giáo, cháu ta dùng những cái sẽ phải phát sinh master sẽ phải, ini yang sangat jadi masyarakat, anh cũng tham ăn, ta sẽ có tham ăn. So when the Buddha was present, there was a king called Maketa. I don't know his English name, but he, with the wrong advice given by some king, and he himself killed his both parents. So as the Buddha was present, he met Buddha, and with the application of these 4 opponent powers for the purification, he was able to cleanse his impurities. Cũng như nói ở trong thời của Phật, ở đây cũng là trích từ trong kinh A Hàm, có ông vua thì ông đã bởi vì nghe cái lời suối dạy mà ông đã giết cha mẹ của mình, nhưng nhờ gặp Phật và ông thực hành sám hối đầy đủ 4 cái năng lực như đã nói trên mà ông có thể tiêu trừ những cái ác nghiệp ông đã tạo ra. Bên này chúng tôi đã tạo ra sáng mà, vì chế độ này là vì thu trang chế, mình đã tạo sung sướng mà sẽ phải đó là sinh hoạt mong muốn sẽ vào bằng trong chế trong đi mong muốn trong sinh hoạt mong muốn mẹ vào sự thì mong muốn sai rồi, vì là thar anh thì vào sai thì con nó sai rồi. So Milarepa, as we all know, Milarepa, he in his early lives, beginning of his lives, he killed many people, and with his black magic, he, and including horse and human, he killed 35 of them, and then he made storm fall on the farm, and lots of destructions were made, and later by application of these 4 powerful opponents, he was able to purify and then ultimately achieve enlightenment in one life. Cũng như cái câu chuyện là nổi tiếng nhất ở bên Tây Tạng, đó là cuộc đời của ngài Milarepa. Ngài Milarepa lúc mà chưa biết Phật pháp thì ngài đã từng giết người, giết súc vật vân vân nhiều lắm. Và bởi vì ngài đi theo ngoại đạo, ngài tu tập tà thuật, rồi vì cái sân hận của ngài mà đã giết người, và ngài cũng đồng thời gây ra mưa đá phá hoại mùa màng vân vân. Nhưng mà sau đó thì ngài tu tập, ngài ăn năn sám hối và ngài đã diệt trừ hết tất cả ác nghiệp của mình, và đồng thời ngài được chứng quả vị Phật. Đó thì cái respect này, đạo sâu trong cái đạo về cái giáo hội xã hội thì cái này chuyên môn nào cũng都知道我当时是，anh chuyên môn de pa yes nó đạo trong mà thông mà thì là gì mà làm cho cái hàng bị tiêu về cái thế này hàng, ta anh de pa sang cho xong này sao vậy làm ra chúng ta rồi. Also, it is like the sky overcast by black cloud. So once the black cloud goes away, then the pure sky can be seen. So like it's like a moon in the sky, which has been overcast by black cloud. So once the black cloud goes away, the moon can be seen or can be visible very clearly. So likewise, our mind, which is the nature of Buddhahood, is obscured by afflictive emotions and karma. So once these are cleansed, then this mind ultimately can achieve Buddhahood. Cũng như là bầu trời đêm mà mặt trăng nó bị mây đen che phủ thì không thấy, khi mà mây đen nó đã tan rồi thì mặt ánh trăng nó hiện ra rõ ràng. Cũng như vậy, tâm của chúng ta, cái Phật tánh của chúng ta bị nghiệp và vô minh nó che mờ. Khi nghiệp và vô minh nó đã bị dứt sạch hết thì lúc đó cái Phật tánh hiện lộ, đó là lúc mình đạt được quả vị Phật.
다디 없이 들어가죠. 다 저와 무엇이 족세 타마티시 있어. So with this we touched upon, or we talked with the four opponent power, which first is the power, okay, for opponent power, and now I'm going to talk about the three conclusion parts. The motivation, the 3 points, which how to, subdue, or how to cleanse, the application. How should we apply this power? Okay, the first one is the motivation, and the second one is the actual action, and then the third one is the dedication. Và mình đã hoàn tất cái phần khi giảng nói về 4 cái năng lực để diệt trừ thanh tịnh ác nghiệp. Bây giờ chúng tôi sẽ tiếp tục với 3 cái điểm sau. Đó, thứ nhất là cái sự phát tâm, thứ hai là cái sự thực hành, và thứ ba là cái sự hồi hướng. So in our daily lives, whatever practice we do with the good motivation. Principally we must set up our motivation in such a way that whatever we do, I will do this for the well-being of all the sentient beings. And for this very purpose, I want to achieve Buddhahood. Cái sự tu tập hàng ngày của mình trước khi mình bắt đầu vào cái sự thực hành là đầu tiên mình phát tâm, là phát tâm như thế nào? Đó, phát tâm rằng con nguyện thực hành tu tập để đạt được quả vị Phật, làm lợi ích cho tất cả chúng sinh. So and the action is recitation of mantra, sutra, whatever practice that we do with the pure motivation, and then without any distraction. If you do, yeah. Cái điểm thứ hai là bước vào nói về cái sự thực hành, đó là mình có thể tụng kinh, trì chú, ngồi thiền, vân vân, những cái phương pháp mà thực hành với một cái tâm phát tâm đúng đắn như là nói trước, và với không có một cái sự sao lãng nào, không có bị tâm nó không bị những cái gì bên ngoài nó làm loạn. So the most important is having complete remorse, okay, towards the actions we engaged in the past, non-virtuous actions engaged in the past, and based upon that, whatever we participate or engage in the practice, this will all become a cause to purify our impurities. Và nhắc lời nữa là cái điểm quan trọng nhất đó là mình phải có cái tâm thật tình, thật tâm ăn năn hối hận những cái nghiệp ác của mình đã tạo ra. Do đó rồi thì những cái gì mình làm sau đó nó mới là có thể để giúp mình diệt trừ và thanh tịnh hóa những cái ác nghiệp của mình. So once we have finished with the actual actions of purification, then we must rejoice that I am able to
cleanse all my negativities, and then applying or generation of resolution is very important. So we must resolute that I will come what may, I will never ever engage in the unwholesome actions again. Sau khi những cái sự thực hành đó, mình phát cái tâm hoan hỷ rằng mình có thể diệt trừ những cái thanh tịnh hóa những ác nghiệp mình đã tạo ra đây, và bây giờ đây mình xin chừa là không có bao giờ tái phạm nữa. Đó là mặc dù vô cái gì nó đưa钱啦，反面嘛就是高级党的话，高级党啥时候呢？不的，安尼他就来就把钱的，就把给嘛就是看得见的话，但是忙过来的，他的工作学，他的眼老鼠去面试，他忙过来眼去没用噻，他的叫我的工作，忙过来眼去面试，那不多啊是，别的那些人是，嘛是他的对我啥的都嘛是弄出学完了是，他忙过来眼对我啥的面试，那么不给弄出学生的工作那个啥是，他这旁边看就当的，他这来他 next time 眼去面试那个啥是，他的工作一定要忙过去什么这个嘛了是，别的那些人是。So making resolution is like, its analogies is that a child, if a child made mistake and then he gets scolded by his parents, and then the child apologize his parents and then make resolution that this child, he will never do this again. So if he say, I apologize for the mistake that I did, and in future I will do this again, if this is something not correct. But instead, if the child says, I'm sorry, I will not do this again in the future, then the parents will be happy. So likewise, if we have accumulated tremendous demerit and non-virtuous actions earlier, and then without remorse, we purify all the impurities, and then we make resolution with strong sense of remorse that I will never do this again in the future. So the resolution and the remorse is very important. Cái năng lực cuối cùng của mình nói rằng mình phát tâm mình hướng nguyện cái điều là không có tái phạm nữa, thì giống như một cái thí dụ như có đứa nhỏ nó làm cái gì sai bị cha mẹ bắt gặp la rầy, thì đứa nhỏ nó xin lỗi rồi nó hứa là từ đây nó không có làm nữa. Nếu như mà nó xin lỗi lúc đó rồi nó lại tiếp tục làm trở lại cái điều đó thì là không đúng. Cũng như vậy, khi mà chúng ta đã phát cái tâm ăn năn hối hận rồi thực hành để diệt trừ ác nghiệp của mình rồi, sau đó mình phải phát cái tâm hứa nguyện rằng từ đây trở sau không bao giờ mình tái phạm nữa, thì chỉ có như vậy mới đúng là cái sự thực hành và có cái sự sám hối để diệt trừ cái ác nghiệp và thành tựu quả đó. 나 타와되는 오와치니까 좀 그래서 또 고노야 오저 최대한 되고 싶다 그게 와가리 사샤와 되게 아니지 오와 맞잖아 아니 공도 그런 그래서 아니 오와치 선제 탐지 상계기 사 거에 요리 좋아셔서 아니 나 상계기 때문에 요리도 내게 좋아셔서 아니 나 선제 탐지 요리 잡아다 니지게 요리 좋아셔 자본의 시대 영화셔서 되게 많은데 아버레스. And the third one is making dedication. Whatever practice that we do to purify our impurities, we make dedication. The impurity, may the powerful, may the practice or the virtues that we accumulated be the cause to attain all the sentient beings, Buddha. Okay, and may the power of these virtues be the cause to prevail peace in the world, and may the power of the cause to generate bodhicitta, loving kindness, compassion to all the sentient beings.
Và để khi hoàn tất những cái sự thực hành của mình rồi thì mình thực hành hồi hướng. Đó là mình phát cái nguyện rằng do những cái công đức phước báo mình tu tập, do cái sự sám hối của mình, mà nó sẽ tạo là cái nhân để khiến cho tất cả mình và tất cả chúng sinh đều được đạt được quả vị Phật, cũng như nó sẽ là cái nhân để tạo ra cái sự an lành hòa bình trên khắp thế gian. Và cũng là cái nhân để khiến cho tất cả chúng sinh đều phát tâm từ, tâm bi và tâm bồ đề. thời 얘기 되는 마 주제 주제가 되는 차원이스 참고로 야구 실시는 예송서 남시 야구 영화의 공세를 제가 배워드는 인터뷰를 드리지스. So with this I wrap up the teachings. This will be my last teaching here in Địa Tạng in Montreal. Even though the weather is not that good, but we still managed to organize this teaching. So I really appreciate every one of you who have attentively listened down very carefully. Thank you. Và bây giờ như vậy thì Rinpoche sẽ hoàn tất cái buổi giảng hôm nay. Hôm nay là cái buổi giảng cuối cùng của Rinpoche ở tại Montréal. Rinpoche thể nói rằng mặc dù thời tiết không tốt nhưng cũng có rất nhiều quý vị đã đến tham gia dự và nghe giảng một cách chú tâm. Rinpoche rất là hoan hỷ. 나이가 되는 토요일에서 고와 안타 다들 맞을 때 패밀리 가들 막 아짜리 가들이야 배 기본 송스 뭐 상맥이 맞을 내래 로바 쇼지하고 최송스 근데 제가 패밀리에서도 제가 많이 되지 제가 규제 상황에 토지 체스 주의스. So we are flying back to Vancouver day after tomorrow. So during our stay here, we really enjoyed, and the hospitality that you showed and that you established to us was really mind-blowing. So I take this opportunity to express my deep appreciation and thankful gratitude to all the Dharma friends through you. And there are so many Dharma friends who could not make it out today, so I express them my appreciation through all the Dharma friends present here. Mai Rinpoche sẽ bay qua Vancouver. Rinpoche nói rằng trong cái thời gian Rinpoche ở đây, Rinpoche đã được quý vị đón tiếp rất là nồng nhiệt, nồng hậu, và Rinpoche đó là cảm ơn tất cả quý vị Phật tử hiện diện hôm nay, cũng như những quý vị Phật tử mà vắng mặt hôm nay, thì Ngài cũng gửi lời cảm ơn đến cái sự tiếp đón nồng nhiệt của tất cả quý vị trong cái thời gian Ngài ở tại Montréal. 마제베리는 데라네 상모로 구속 전에 야고나는 다나시에 말하는 상모로 가도 주들께는 최량의 지혜다 개척을 상모로 지도 가도 그 최량의 다대 야고나 그래서 다도에 야고나로 치스. So during the time we cannot meet, so I request everyone to please take good care of your health, for your well-being, and I also we together make a commitment or resolution that we will continue our practice of Dharma, because I really rejoice that all the Vietnamese Dharma friends do very good practice, but still be together, continue to pursuit for the Dharma. Nói rằng trong thời khi Ngài không có ở đây thì Ngài xin quý vị hãy giữ gìn sức khỏe và tiếp tục thực hành Phật pháp. Rinpoche thấy người Việt Nam mình rất ở đây, quý Phật tử đó, là thực hành Phật pháp rất tinh tấn, và Ngài mong mỏi các ngài cái quý vị tiếp tục thực hành như vậy. 여러분 나보 상모로야 그렇지. 류대 단계 통해 하늘이 전야에 하고 요한기는 말하기 전에 뭐는 되게 아믹스에 기타 대단 컴파티는 맞을까지 주시오지. 기초사에 같이 특이하고 싶자선 고백에 남아래 아는 고백에 내가 상모로야 뭐는 되게 도시주의스. So I personally will continue to pray for all the Dharma friends
friends to practice Dharma with the good health. And I also would like to take this opportunity to express my deep appreciation to Detang Pagoda, Detang Temple, and the masters and the staffs. I would like to express appreciation. Thank you, because their hospitalities and they make us feel like a family in this temple. So I really am rejoiced and thankful. Và Rinpoche nói rằng Ngài cũng sẽ tiếp tục luôn luôn cầu nguyện cho quý vị sức khỏe an khang để tiếp thực hành Phật pháp. Rinpoche có các sự cảm ơn đặc biệt đến thầy trụ trì của chùa Địa Tạng cũng như tất cả quý Phật tử chùa Địa Tạng trong cái thời gian Ngài ở đây đã tiếp đón Ngài một cách nồng hậu, Ngài cho Ngài một cái cảm giác Ngài được ở trong một gia đình, và Ngài rất là thật tâm cảm ơn cái sự tiếp đón thầy trụ trì và cũng như tất cả quý Phật tử. Mình sẽ cái nó còn bật đi làm mà cũng là chuyện chuyện anh chị nắm giữ nhà vui à, anh chuyện nó mới nhà vui à, chỉ xem chuyện đó thôi, còn bây giờ cái chuyện đó sao mà nó sẽ xong rồi xem đi chụp hình đó là mà cái chuyện bây giờ cũng suy nghĩ một chút đó. Particularly, the master is really young and he is very smart, and he has renovated and developed this temple very well. So we know, and also he has a very good understanding of Dharma practice. So nobody need to worry about him. Yeah. Rinpoche nói thầy trụ trì do còn trẻ nhưng Ngài rất là sáng suốt, cũng hiểu biết Phật pháp rất nhiều, cho nên quý vị đừng có lo lắng gì về thầy trụ trì cả. 다들 내가 그런 구수 대부분 아니 그런 게 사람이 되는 가리네. 이게 되게 매라모요. 이게 맞아. 맞아. 저 사람에게 맞지. So I and all the 300 monks in our monastery will continue to pray for him to live happily and to fulfill all his desire. Dạ, Rinpoche cũng như tất cả chư tăng tại tu viện 300 vị sẽ luôn luôn cầu nguyện để cho thầy trụ trì những cái mong cầu của thầy, cái nguyện ước của thầy được thực hành như ý muốn. 아니 나 먼저 주로 상봉으로 먼저 타산 표시 대학 타산을 아니 저저 기초소 이게 저도네 사버시아야 보나서 이게 돼야 도대체 체스 결혼해서 그 남에게 나셔야 배줘야지 먼저 줘서 말을 보지 당신이 나오고야 사기 때문에 샤티하고 조퇴지 저도 체인스. So I also would like to express deep appreciation to all the Dharma friends in Montreal who have been so supportive to the monastery and the center in Toronto as well. So we will utilize the funds that we receive to the right way to flourish to the Dharma in the future. Rinpoche cũng một lần nữa cảm ơn tất cả quý Phật tử ở tại Montreal này đã hỗ trợ tịnh tài giúp đỡ cho tu viện. Rinpoche nói những cái tịnh tài quý vị dân đó Rinpoche sẽ dùng vào cái việc để mà phát triển Phật pháp. anh để ta cái điều năng cái support các cái này là bắt đầu cái điều năng cái rồi anh mình mang cho cái khoa học một số là sung đủ anh để nhìn thẳng một chút chết ta nói Thupten Lodoe nhìn thẳng một chút chết cái điều bé vào này cái chuyện gì không mà đấy. So Rinpoche express his appreciation to Ms. Phúc for Mr. Phúc for doing wonderful translation. Every time they require a translator, you know, without any hesitation, you come here. So we really appreciate that, because lots of Dharma friends says your translation is very understandable and very good. So we deeply appreciate. Without translation, there will be no means of, there is a communication bridge. So barrier. So with translation, everything goes on well. So I really
really appreciate. Cái phần này khỏi dịch tại vì không có nói gì chùa chiên á, khỏi. Another translator, I can call somebody. And then I would like to say about Lama Roger and Mr. Phúc. Thank you so much. Without them, I cannot teach not everybody. And also Mr. Hong, he is coming from Ottawa, very far. And when I teach him, he came, and sometimes he used technology, translator. Also, he made the video, and he make took the YouTube, and many people watching. Many people benefit, and just thank you him too. And also Mr. Hong and Anting, they do also make a video and they put the YouTube, and many people watching. This is very helpful for other sessions. I'm very happy and thank you so much. Okay. I hope we will see you very soon. And to the Chema Jews, the Chema that was watching how was very common and to just so soon come to So everybody knows about sand mandala, the mandala sand, which how to use it, because it's very holy and sacred. Every year we have extensive ceremony there where we make mandala and do rituals by all the monks. So we have sand mandala here. So please come to receive the mandala. Adi san mandala de ne nang do to sai so ka de ne la to na ane ne yang dang ane pa na ba ta ta pa ji de ma yang ba de ko res da na xian ne mi tong zhe ne de be ho fa ta so bu to na ne de ba tai ya wa yo res mi ji mo ma de sen chen khai ne ko tong de ko so ba de mandala to na de ba ta ko res. So sand mandala is very beneficial. If we sprinkle some sand in the garden or at the corner of our house, it protects some kind of pandemics and some diseases. And also it is used to sprinkle on the crown of a dead person or any sentient beings, even animals. It helps them to purify the impurities. Yeah. Thì Rinpoche khi nãy nói có lời cảm ơn anh Hưng và anh Huân đã thâu video và có khi giúp Rinpoche có thể trực tiếp thông dịch. Có những người thông dịch ở xa mà họ thông dịch qua video thì giúp cho Rinpoche trong cái phương diện đó. Rinpoche rất cảm ơn tất cả. Và Rinpoche nói cuối cùng đây là các mandala. Rinpoche có đem theo các mandala là mỗi năm ở bên Tây Tạng người ta có những cái buổi lễ rất là lớn, thì người ta làm các mandala tạo thành cái mandala bằng cát, và hôm nay Rinpoche có đem theo các mandala là sử dụng lời Việt liền. Mình có thể trắc các mandala 4 góc nhà của mình ở ngoài sân để mà bảo vệ cho trong gia đình không bị tai ương bệnh tật hay các loại vị thần vân vân gì nó phá hoại. Các mandala còn có giúp sử dụng là khi có người chết hay là bất cứ thú vật cũng vậy, rải trên các mandala trên đỉnh đầu của cái người đó của con vật thì sẽ tiêu trừ cái ác nghiệp của nó, không có bị đọa vào trong 3 đường ác. Ane, đó là sẽ nên cái yêu cầu này nó mà lịch, nó mà awang Việt Nam để xuất hiện này còn phải thực hiện cái yêu cầu đấy, để lại tôi sẽ suy nghĩ chung, nó để biết ngọc kia là nó sẽ nó sẽ Montréal Canada ở đây và thì mà nó mau chơi đấy, tôi sẽ suy nghĩ, đó là sẽ ta mà phải mau cái nó ra này thì sẽ là phải suy nghĩ cho xong, sáng mau này thực hiện đấy, mình mà cứ vậy tôi suy nghĩ. So at the same time, we would like to appreciate Lama Ngawang Samten
something for doing translations. Revival Rinpoche was teaching last time and many times, and at the same time we would like to thank Ms. Ngor for organizing this tour and making all the schedules for house blessings and many things. And also there are so many Dharma friends who made themselves available for us to travel, making the transportation very easy from back and forth to Địa Tạng temple. So I'm not going to mention each and every name. So we are really deeply indebted to them. Rinpoche cũng cảm ơn đến Nga Quang Samten đã thông dịch cho Rinpoche trong cái thời gian Rinpoche ở đây. Rinpoche có lời cảm ơn của cô Ngọc đã tổ chức cái buổi chuyến hành hoàng pháp này của Rinpoche, cũng như đã tổ chức những cái buổi thăm viếng đến những cái gia đình Phật tử Việt Nam. Cũng như Rinpoche cũng tỏ lời cảm ơn tất cả những quý vị Phật tử đã giúp đỡ Rinpoche trong cái sự di chuyển ở tại Montréal này. And also we would like to thank Lamang Hoa Samdin's daughter, Thủy San and Gabriel for supporting us and making themselves available for doing all the technologies and making the translation available or possible. Cũng như Rinpoche cảm ơn đến cô Thúy Sang, là con của thầy Nga Quang Samten, và Gabriel đã giúp đỡ cho Rinpoche trong cái tự thông dịch, cũng như giúp đỡ trong Rinpoche trong cái việc mà thâu phim vân vân. Thank you. Now we do dedicate, okay? Chọn chủ sinh chủ Rinpoche ma địa ba na địa chủ yêu nhân ba mẹ ba yang khó lệ khó bề ba shuo khó đi ra bề có bề sinh hầm dễ bề na địa hoa ma địa chung chế lệ sinh hoa đến sinh giáo rồi bề sẽ chế ba đến chủ chế bề đề chung nè đến ba thà sĩ đến sinh kế vô tham chế vô ngắm sáng lưu chế vô la địa kế chung lệ sang kế đến ba tam bộ chế chủ chế trang chế vô năng chế chính xa ba chế số ye năng bu xu số wa kế hoa chung chế năng kế chế sa ba tham chế trang chủ chân bộ tam ba chế điện khám số chân ba但把也心多少，真正普罗心多头嘛，但把有人呢，这是说。Thank you.
Em còn lại bác quay lại bác rồi bác nhìn đây bác rồi em còn lại phải làm qua hít con em còn lại yes yes em còn yes Chụp đẹp đẹp đi. nhìn đây á. Nhìn người đẹp, chụp đẹp đẹp. Ông có giá. Dạ không có lấy đâu để được. Cái chầu của ai? Qua nhà qua quán đi chơi qua. Nó to thiệt không? Nhìn đây cái. Nhìn qua trên. Dạ. Dạ. Nhìn đây. Chụp cho đẹp đẹp đấy. Không đẹp là Thank you so much. Thank you. Chưa? Dạ cái chụp hay phổ. Thank you so much. Bình chưa? Tao nha. Ok. Cái nữa. Dạ Dung. Thank you. Quay lại. Okay.
Rồi, nhìn đây nhá. Đó sẽ là chữ số. Nhờ Phật. Thầy về trông khỏe mạnh hả? Cái thầy cái giờ trông hết khỏe mạnh ra đó, hồng hào mà người có vẻ quắc thước. Cái này là cái gì? Nhỏ hơn nữa. Trì thắng ở đây. Om Mani Padme Hum, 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 Om Mani Padme Hum.
Mani Padme Hum